Hello, hello, bonjour, bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel. Ngày hôm nay thì mình đang ở trên đại lộ Champs-Élysées, một trong những cái đại lộ mà sang chảnh và đẹp nhất thế giới. Đối với những bạn chưa biết thì mình là Phương Thi Thu, hiện tại thì mình đang sống tại châu Âu và làm việc trong ngành thời trang. Ngày hôm nay thì mình muốn làm một cái video clip khá là khác so với cả cái video clip bình thường mình vẫn hay làm. Thì muốn giới thiệu với các bạn top những đôi giày bán chạy nhất. Có thể là các bạn đã thấy rất nhiều những cái video làm về top những đôi giày trendy, những đôi giày mà must have hay là cái gì đấy. Đặt câu hỏi là vậy thì những đôi giày nào là những đôi giày thực sự bán chạy nhất, đúng không? Thì đó chính là cái chủ đề của video ngày hôm nay. Và ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn đến một cái nơi rất là đặc biệt. Đây, mình đang đứng trước cửa. Các bạn có nhìn thấy không? Và ngày hôm nay thì chúng ta có một sự xuất hiện rất là đặc biệt của một nhân vật siêu hot. Đây chính là bạn John, nhưng mà không phải là John Galliano. John thì đang là stylist, làm việc tại Galeries Lafayette, thì là một cái store gọi là cái department store historical tại Paris. Thì hôm nay John sẽ giới thiệu với chúng ta top những cái đôi giày mà bán chạy nhất tại đây, đúng không John? Yeah. Mọi người ơi, rất là tiếc ngày hôm nay thì Thi Thu và John không thể nào mà bỏ cái khẩu trang ra được, bởi vì đấy là obligation ở đây, tất cả mọi người đều phải đeo khẩu trang. Thì mọi người thông cảm nhé, nhưng mà mình sẽ cố gắng thu âm tốt nhất có thể. Thì ngày hôm nay thì John sẽ giới thiệu với chúng ta 5 đôi giày, top 5 đôi giày, đúng không John? Yeah, đúng rồi. Hay là em lại xin thêm một đôi rồi đúng không? Yeah. John sau khi mà Thi Thu yêu cầu ấy là top 5 đôi giày nam mà bán chạy nhất tại Paris ấy, thì John lại xin thêm một đôi nữa, thì mọi người chờ đón xem là đôi gì nhá. Còn bây giờ cái đôi đầu tiên mà John muốn giới thiệu với chúng mình đấy chính là CC Chanel. CC Chanel. Yeah, trainer. Mẫu này thì ra từ năm 2018. Lúc nào ra thì cái màu đen và màu trắng, cái màu classic lúc nào nó cũng sold out rất là nhanh. Nên cái mẫu này thì là chỉ còn có 1-2 đôi trong stock mà thôi. Thế cái đôi nào mà ra phát là em lại giữ cho chị đúng không? Yeah. Em khai thật đi. Cái đôi nào ra là lại phải nhắn tin liền cho chị để giữ lại cái size cho chị Phương. Đúng là đấy, các bạn thấy không? Đây là đôi giày có thể nói là một trong những cái đôi giày mà rất là classic. Nếu như mà các bạn thấy là có rất nhiều những cái top đôi giày, có thể nó sẽ không liệt kê đôi giày Chanel này vào, thực sự đúng không John? Đúng. Sự thật là những cái đôi giày mà nó rất là classic như này thì có khi nó sẽ không được liệt vào những cái top, những danh sách, nhưng thực ra nó lại là những cái đôi mà bán chạy nhất. Yeah. Lý do bởi vì nó rất là không có nhiều stock và nó rất là exclusive. Cho nên là khi mà muốn mua được một cái đôi Chanel đúng vào cái size mình, không phải ai cũng muốn mua được, là mua được cái size, cái stock nó rất là limited. Cho nên là nó bán rất là chạy, lúc nào ra là cũng sold out. Thì nó chính cái việc mà nó không có nhiều hàng và cái sự tiện lợi của cái đôi giày này. Thực ra đôi giày này rất là tiện, cái màu sắc của nó rất là tiện đi, đúng không? Rất là comfortable. Rất là comfy, xong rồi sau đó lại còn kiểu như là nó lại còn rất là dễ phối đồ nữa. Thì chính cái việc mà nó không có nhiều hàng, cộng với cả cái việc mà nó dễ đi ấy, dễ phối đồ ấy, thì nó tạo lên cái sự mà hot hit của cái em này. Nhiều người muốn sở hữu nó, rất là nhiều người muốn sở hữu cái em này, đúng không? Yeah, nhưng mà size thì rất là khó kiếm. Size thì rất là khó không kiếm. Có size, chỉ có rất là limited thôi. Đấy, cái đôi này là cứ ra một cái là hết liền này. Rất là hiếm khi thấy có mặt ở đây. Đấy là đôi giày thứ nhất, cho mọi người nhìn thấy ít nhất là mắt mình chứ. Tiếp theo một đôi giày bán chạy số 2. Và tiếp theo đến là cái đôi Gucci này. Cái đôi Gucci này thì là rất là dòng classic của Gucci, nhưng mà nó từ khoảng 2015. Cái đôi này là best seller, khi lúc mới ra thì lúc nào cũng sold out. Và bây giờ thì những cái đôi này thì khách ngày nào cũng hỏi và mua.
Thì sau này nó có design thêm những cái style, nhưng mà cái style classic thì người ta vẫn là cái con ong và hai cái sọc, ba cái sọc này đúng không? Dạ. Sau này thì có mấy cái con linh vật rồi mấy cái con này kia là chỉ có theo cái collection season thôi. Cái season đấy như này thế kia. Chị thì chị thích cái đôi này hơn này. Thực sự chị thích này hơn. Với cả nhưng mà mọi người ơi nói thật nhá, nếu ấy nếu ấy mà có một cái kiểu như là một cái top những đôi giày mà xấu nhất thế giới thì tôi sẽ liệt cái đôi giày kia vào. Thề luôn, chị thề với em là chưa bao giờ. Thực ra chị thích cái đôi giày này vì nó tiện lợi, nhưng mà chị sẽ chọn Stan Smith. Dạ đúng rồi. Nhưng mà đấy, cái vấn đề ấy ở chỗ là có khi mình thích mình không thích, nhưng cái quan trọng là cái phần đông ra dân số người ta đi những cái đôi nào thì chỉ có những cái mà giống như kiểu là chỉ có cái con số liệu bán hàng thì mới cho chúng ta thấy được thôi, đúng không? Ok, đấy là đôi giày số 2. Quay close up lại cho mọi người nhìn nha. Nói chung mọi người không còn lạ gì cái đôi này nữa rồi, vì nó quá là thân thuộc với chúng ta rồi. Em có thể giới thiệu luôn là tại sao mình cái chỗ này mình đang ở đâu được không? Cho mọi người biết luôn. Hiện tại thì mình đang ở cái level 2. Cái level 2 của Galeries Lafayette thì là tức là tầng 2. Dạ, tầng 2 có nghĩa là cái tầng này là luxury item, luxury brand. Cái tendance ở đây là nó haute couture. Couture tiếng Việt là em cũng không biết lại. Thực ra là cái này nó sẽ rất là cao cấp ý, vì thực ra cái từ haute couture này nó không được giải thích bằng cái kiểu như vậy ở Việt Nam. Thì chị sẽ làm hẳn một cái video về các cái phân khúc về thời trang. Thì thực ra là mà nói thì concept store đây là một cái concept store gọi là lớn nhất Paris, mới nhất Paris và trẻ trung nhất, cái phong cách trẻ trung và thời trang nhất. Thời trang nhất Paris là sẽ có mặt ở đây. Thì vừa rồi chúng ta vừa mới xem đôi giày Chanel này là cái top 1 luôn đúng không? Nó là thực sự là một cái top 1 mà được nhiều tìm kiếm nhiều nhất và cái doanh thu bán cũng nhiều nhất đúng không? Và sau đó là đến đôi Gucci là đôi Chanel, xong đến đôi Gucci, còn cái đôi số 3 bây giờ Ron sẽ giới thiệu với chúng ta nhá. Dạ, là chính là cái đôi Speed Balenciaga Speed Trainer. Cái đôi này thì chị đoán không sai luôn, thực ra là chị có một đôi. Cái đôi đấy anh Tiệp tặng chị, em nhớ không? Cái đôi này đôi anh Tiệp tặng chị là như này mà màu xanh, xanh này. Màu xanh, đúng không? Chị đi Dubai đi đeo đôi đấy. Nào bây giờ em giải thích lý do đi rồi chị sẽ nói lý do vì sao chị thích đôi này. Thì mà không thích đôi này luôn. Cái đôi này thì là từ năm 2016. Thì là năm 2016 ra thì là do cái người đi ở Fashion Week ở Paris, cái người ta đi xong người ta whispering là người ta nói nhỏ vào tai nhau là cái này rất là comfortable, và nó có cái idea của nó là giống như một cái scuba dive shoe, nhưng mà nó không phải là scuba dive shoe mà nó là một cái laces, một cái giống như một cái vớ, đúng không chị? Một cái vớ để đi vào, nó rất là tiện lợi và rất là nhẹ, cho nên là cái doanh số từ lúc mới ra lúc nào cũng sold out, lúc mới ra là sold out hết. Chỉ có trong vòng 24 tiếng đầu, nói với Triple S thì lúc mới đầu ra thì là 2 tiếng đầu, 3 tiếng đầu là sold out, 30 phút đầu là sold out hết. Còn cái này là từ 2 tiếng sau cho đến 24 giờ là sold out hết. Trong system. Thì cái đôi giày này ấy, nó là một trong những cái item ở trong cái collection đầu tiên mà Demna thiết kế khi mà Demna về thương hiệu Balenciaga thay thế của Alexander Wang. Thì mọi người biết là Demna là ai rồi đúng không? Thì cái trào lưu của Vetements ấy, khi mà nó xuất hiện ấy, thì đôi giày này đúng là lại còn là thương hiệu Balenciaga nữa. Thì thôi mọi người thấy nó thực sự mà nói thì phải nói thật nhá, là trong vòng khoảng tầm 3-4 cái season đầu chị không thích. Thực sự chị không thích vì chị thấy nó, chân chị này, bản thân chân chị là một chân rất to, nhưng đôi này đôi Balenciaga chị thích nhất trên đời từ trước đến giờ. Thì vì chị đi rất là thích luôn, tiện luôn ấy. Thì cái chân chị cũng là một cái chân kiểu như là so với con gái là chân to ấy, thì khi chị đi những cái đôi như thế này ấy, chị cảm giác nó giống như kiểu đi xuồng. Thực sự luôn, chị cảm giác như là mình đang đi cái xuồng gì đấy ấy, là chị không thích lắm. Tuy nhiên là sau một thời gian mà bị anh Tiệp đầu độc thì mình lại bắt đầu thích đi. Anh Tiệp tặng luôn chị một đôi đấy. Đấy thì nó đi rất là thích luôn. Và thực ra mà nói là cái việc mà cái chỗ phần chun này cầm cho chị cả. Thực ra mà nói ấy, thì cái phần chun của cái này đi rất là tiện luôn. Mà nó rất là gì nhỉ? Nó mềm ý.
Nhưng mà có một điều rằng là cái đôi này đi trời mưa thì thôi rồi Lượng ơi. Ok, sau đây là đôi thứ 3 bán chạy nhất. Chị thích đôi hồng này. Em lĩnh lương cho em tặng đôi hồng này cho chị đi. Nhưng mà chị thấy đôi này đẹp mà. Lên đồ rất là đẹp. Đôi này xinh ha. Giá của nó đây các bạn ơi, 625 euro nhân với 27 sẽ ra giá tiền. Tiện thể quay luôn cho mọi người xem những cái đôi khác, mà đôi này là một trong những đôi mà mình rất thích. Mọi người ơi, tiện thể góc chê bai, đôi này, đôi Triple SA là một cái đôi mà mình không hề thích. Vì nó to như cái xuồng nên mình không thích, mặc dù nó bán siêu hot. Siêu hot. Làm gì có ấy nào đâu, quay mặt. Còn đây là mình check luôn outfit của một stylist ở Paris thì trông sẽ như thế nào nhá. Hôm nay mặc đơn giản. Đơn giản thì không, nhưng mà đôi này xinh mà. Đôi này xinh, đôi này của Valentino đúng không? Theo như hai chị em rất hay tâm sự với nhau là người trong làm ngành thời trang thì sao em nhỉ? Tốn tiền và nghèo. Nghèo kinh khủng, bởi vì tiền có bao nhiêu là đổ hết vào đây rồi. Không sao, đời vui là được. Mà One life to live. One life to live. Ok. Thì vừa rồi mình công nhận là chị em mình vừa nói chuyện với nhau vừa đeo cái khẩu trang này thì nó gớm kinh ha. Nhưng mà thôi mọi người thông cảm nhá, tại vì mình phải tuân thủ theo luật lệ của chính phủ thôi, mình không thể làm khác được. Tuy nhiên là cái quan trọng của chúng mình ngày hôm nay chính là về chuyện giày. Thì ba cái đôi giày vừa rồi là ba cái đôi giày có thể nói là ba đôi giày bán chạy nhất. Có thể là nó không thuộc cái dạng top hot hit tất cả những cái đôi giày, mà có thể là không phải là trong nhiều các cái top hot đúng không? Nhưng mà thực tế thì nó lại là những đôi giày bán chạy nhất. Thì đấy là cũng là một cái điều khá là thú vị khi mà mình muốn cho các bạn về cái chuyện doanh số, cái chuyện mà kiếm tiền ấy thì nó như thế nào, thì đây là nó là một cái cách nhìn nó hoàn toàn khác và nó thực tế hơn rất là nhiều. Có nhiều cái đôi nó trendy thì nó khác. Đúng rồi. Thì nhiều đôi nó trendy, nhiều đôi nó rất là lạ, rất là đẹp, thì có thể là những người như mình thì thích, nhưng mà có thể là phần đông đa số người ta dân thì lại không thích chẳng hạn. Thế. Ok, thì có một cái điều nữa là ba cái đôi vừa rồi các bạn để ý thấy là ba đôi vừa rồi đều là ba đôi rất là mixed, tức là cả nam cả nữ đều sử dụng được. Thì ok, nó cũng là một trong những cái điểm khá là thú vị, cũng lý do vì sao mà nó bán chạy nữa đúng không? Bởi vì nó vừa phục vụ cả hai cái giới là giới nam và giới nữ, thành ra là nó trở thành cái universal, nó unisex thì nó dễ bán hơn, thì nó cũng giải thích cho cái việc mà doanh số của nó được đẩy lên cao. Ok, còn bây giờ lại trở về cái top số 4 của chúng ta nhá em. Đây, cái này gọi là ở cái level 1. Trời ơi, đôi này sao mà nó to thế này? Chị đã nói với em rồi, tìm cho chị đôi bé hơn. Hết rồi, sao đâu hết. Đôi này thì của thương hiệu Adidas. Size Easy 380, 350 là đôi bán chạy nhất, nhưng mà đôi này cũng là trong tầm Easy thôi. Thực ra cái đôi mà bán chạy nhất ý, nếu mà đôi bán chạy nhất có thể phải nói là cái đôi 350 đúng không? Thì để mình để cái đôi 350 hình ở đây chắc là mọi người không biết, nhưng mà nó thuộc dòng Easy đúng không? Cái dòng này là một cái dòng mà bán chạy nhất, thì cái giá của nó là bao nhiêu hả em? Giá cái đôi này là 280. 280 là đi vào khoảng 7,5 triệu. Thì mọi người biết không, cái đôi này nó giá store chỉ có 280 euro, tức là 7,5 triệu thôi. Nhưng mà mình nghĩ rằng là cái đôi này ở ngoài với cái giá bán reseller khá là cao vì cái độ hot của nó. Ok, thì về form dáng và màu sắc, cái gradation này nhỉ, cái màu mà không biết tiếng Việt là gì ta, kiểu như là nó đánh khối, không phải đánh khối mà nó là kiểu như kiểu tan màu ấy nhỉ, tan màu ấy rất là đẹp. Đấy. Giống như bảy sắc cừu vòng. Mình nói là decorated. Nó decorated. Đó. Thấy chưa, nó focus này. Thì đây chính là cái đôi giày. Nói thêm với các bạn rằng là để làm một cái video này thì thực sự là rất là may mắn. Tại vì quen được một người như là Rose thì mới cho chui vào trong một cái góc VIP như thế này để quay, và được vào sớm hơn với cả khách hàng thì mình mới quay được cái shoot video này, bởi vì là nếu không thì sẽ rất là ồn ào đúng không em? Thì có nhạc nền rồi nên chắc là video này sẽ không có nhạc đâu.
Ok, rồi xong. Đôi số 4 đã xuất hiện, vậy thì đôi số 5 sẽ là gì đây? Em chỉ biết là em đang lưỡng lự giữa hai đôi rồi. Em mang lên. Em lấy cái này đi. Em lấy cái này. Yes. Ôi, đôi này chị phải có chục đôi này rồi. Thực sự chị có rất nhiều đôi này luôn, bởi vì ok, mọi người chắc nhận ra rồi đúng không? Converse Comme des garçons. Comme des garçons. Thì đây chính là cái đôi mà có thể nói xem mấy cái size to đấy, chị cầm chị cảm thấy nó che hết cả mặt chị rồi em. Size kìa, chị nó bán chạy nó hết, size không có size này. Đúng rồi đấy các bạn, bởi vì nó không có size, không còn cái size bé nào để mà bán, cho nên là đành phải cầm cái đôi to đùng như thế này. Trông cảm giác nó to hơn cái mặt chị em. Nhưng mà ok, thì cái đôi giày này là một trong những cái đôi giày là cái sự kết hợp với Converse của Comme des Garçons. Thì thực sự mà nói, cái mẫu Converse này thì đi rất là tiện, đúng không? Easy. Nó rất là easy to wear, go to wear, rất là dễ để phối đồ. Thì đó cũng là một cái lý do vì sao mà Converse thành công khi mà làm chung với cả Comme des Garçons, mà nó cũng chỉ rất là đơn giản thôi, nó có một cái kiểu giống như kiểu là nó có một cái như một cái touch cho on cái classic đấy, thì nó rất là dễ. Và đôi này giá của nó lại hoàn toàn không đắt, đấy cũng là một cái mà chị thích, này nó không đắt lắm. Nó là bao nhiêu em nhỉ? Đôi này là em nhớ nhầm là chỉ có 100. Chị cũng nhớ chỉ 130 hay 120, 225. Thì nó cỡ vào 125 130 euro đấy. Lý do vì sao là giá rẻ, đồ xịn lại đẹp thì đương nhiên là lúc nào nó cũng sold out. Ok, thì thực ra đôi này là hôm qua hai chị em cũng có bàn với nhau trước rồi, và nó thật ra là cũng suy nghĩ, bởi vì thực sự đôi này nó rất là phổ biến, đấy, nó rất là phổ biến và nhưng mà công nhận là nó vẫn thuộc vào đôi bán chạy. Nó rất là bán chạy. Ra tiền các bạn ạ. Ok đấy, ok đây là đôi số đây là đôi số 5 rồi. Và em xin một đôi nữa. Xin một đôi nữa. Rất là rôn, xin một đôi nữa. Ok. Ok. Let's go. Đây yes. Yeah. Oh my god. Size bao nhiêu đây cưng? Cái này size rồi, cái size đây size 7. Ôi trời ơi, size 40. Đây đôi giày size 40 các bạn ạ. Trời ơi, chị nghĩ mãi đôi này đấy. Nói chung là công nhận chị nhiều giày lắm rồi, nhưng mà phải nói đôi giày này, trời ơi, phải quay lại cho các bạn xem. Teng teng, mọi người thấy không? Để em né ra để focus. Đấy. Cái đôi giày này em ơi, nó siêu hay luôn ý. Bóc được hai bên như này. Đấy. Để có thể, chắc là chẳng ai đi như thế này đâu, nhưng kiểu nó rất là kiểu nice ý. Thì đây là cái phần dây giày này. Đấy, tại vì thực ra nghĩa là muốn nói với các bạn là không cần thiết phải có dây giày thì vẫn đi được ý, nhưng mà có phần dây giày vào thì sẽ xinh hơn. Trời ơi, cái đôi này. Đây mọi người ơi. Đó. Và đây là size 40. Thì mọi người thấy là cái structure, gọi là cái gì, cái form dáng đúng không? Mình như kiểu trong thời trang ấy thì nó gọi là khúc cắt đấy, thì nó rất là, cái này nó futuristic lắm. Đúng rồi, nó là một cái dạng futuristic. Thì mình sẽ để cái từ futuristic cho mọi người biết. Thì nó rất là hay đúng không ha? Ok, đây cũng là một trong những cái đôi giày bán chạy, siêu chạy. Thực sự là siêu chạy. Em để cho chị một đôi size này nhá. Ok. Hôm nay thì chị biết là không còn rồi, nhưng mà để cho chị. Tại vì hồi xưa ấy, câu chuyện là khi mà đôi giày này mới ra ấy, thì mình cứ thôi đợi sale. Không sale. Trời ơi, đến lúc mà nhưng mà phải công nhận cái màu classic này là ít sale, nó không có sale. Đúng rồi, cái đôi i3 này thì thực sự là nó vừa tiền, mà nó kiểu như nó đủ thời trang, mà khá là humble. Nó không bị kiểu khoe của. Cái đôi mà tại sao chị không thích cái đôi Gucci đấy, lý do vì sao mà mọi người xem video của chị Thu thì biết là chị không thích mấy cái thứ mà nó kiểu làm quá. Đấy, nó hơi bị khoe của. Rồi ok, thì đấy, cái đôi này là một cái đôi mà những cái bạn mà thích thời trang ấy thì mình nghĩ là đây là một cái item phối đồ cực kỳ xuất sắc. Nó phải có trong wardrobe. Thì những đôi này là những đôi mà mình khen để rồi. Còn đôi Gucci thì bỏ nhá, không chơi Gucci. Ok. Nói giết xong mọi người nghĩ mình anti Gucci thì chết dở. Rất thích Gucci nhưng mà không thích một số những cái đôi mà nó bán chạy của Gucci, không hiểu lý do vì sao. Như rồi là bọn mình vừa mới giới thiệu với các bạn là top 6 của đôi giày rồi. Thì như mình đã giới thiệu ngay từ đầu, những cái đôi giày mà có thể luôn luôn ở nằm trong cái hot trend
nhưng chưa chắc nó đã là những đôi giày bán chạy nhất. It is. Yeah. Đó, it is. Thì cái mà video ngày hôm nay bọn mình muốn giới thiệu với các bạn đấy chính là một cái góc nhìn khác, góc nhìn về cái tổng thể của xã hội nhiều hơn, về cái giới thời trang và cái tiêu dùng nhiều hơn, về cái mặt tiêu dùng nhiều hơn. Và mình nghĩ rằng là thông qua đấy thì những cái item mà mình giới thiệu ấy thì có thể là các bạn sẽ tìm được cho các bạn một trong những cái đôi giày mà các bạn thấy là ưng ý đúng không? Để mình mua được. Bởi vì cái này thì em nghĩ là chị Thu chỉ nói về cái vấn đề, cái này là cái sale thôi. Còn cái mà trendy nó là khác, chị Thu sẽ làm một cái khác trendy. Đúng rồi. Còn cái này nó chỉ là basic casual. Đúng rồi. Thì cái video cái này thì là dành để tặng cho các bạn muốn hiểu hơn về cái công nhận là cái gì mà nó đang diễn ra ở trong thế giới thời trang thôi. Chứ còn đúng là nó có thể nó không trendy, nhưng mà nó là những cái đôi bán chạy nhất. Và mình sẽ làm hẳn một cái video khác với sự giúp đỡ của John, tại vì mọi người biết rằng là thì tôi rất là thích đồ menswear, nhưng mà đương nhiên là một đứa con gái thì không thể nào mà sở hữu một đống đồ của con trai. Đúng không? Cho nên là mọi người hãy nhớ bấm like này, rồi là subscribe để cho tôi làm tiếp một cái video clip sắp tới sẽ là top những cái đôi giày trendy cho nam và trendy cho nữ. Nữ thì sẽ có rất nhiều high heel. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này, và một lần nữa cho bọn mình được gửi lời xin lỗi vì cái sự bất tiện với cả cái khẩu trang này. Nhưng mà đấy là cái lý do vì sao mà mình không muốn làm ở nhà mà mình muốn làm ở ngoài, tiện mới để cho mọi người thấy được thực sự là cái vibe của cái store nó như thế nào, thì nó hợp với cả cái video này của mình nào hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hy vọng sẽ gặp lại các bạn trong một thời gian tới. Các bạn nhớ like nha. Nhớ like và nhớ comment ở dưới để John lại còn tiếp tục xuất hiện nữa, không John buồn, John không có làm video cùng chị Thu nữa đâu. Bye bye.